Rau má có hỗ trợ giảm mụn nhọt, rôm sảy không? Rau má là loại rau quen thuộc trong dân gian, thường được dùng làm thực phẩm và nước uống. Theo kinh nghiệm dân gian, rau má có tính mát và được sử dụng để hỗ trợ các tình trạng nóng trong, mụn nhọt, rôm sảy. Tuy nhiên, cần hiểu đúng rằng rau má không phải thuốc đặc trị mụn nhọt hay rôm sảy. Tác dụng hỗ trợ có thể liên quan đến các hợp chất thực vật trong rau má, nhưng bằng chứng trên người vẫn còn hạn chế. Với rôm sảy nhẹ, trước hết cần giữ cho vùng da luôn sạch, khô và thoáng. Có thể sử dụng rau má như một loại thực phẩm trong chế độ ăn uống thay vì chỉ dựa vào rau má để chữa bệnh. Cách đơn giản là chọn khoảng một nắm rau má tươi, nhặt bỏ lá úa, rửa kỹ nhiều lần dưới nước sạch rồi ngâm trong nước sạch một thời gian ngắn và rửa lại. Rau má có thể dùng để nấu canh hoặc xay lấy nước uống. Không nên cho quá nhiều đường vì đồ uống nhiều đường không có lợi cho sức khỏe tổng thể. Nếu muốn dùng rau má ngoài ra theo kinh nghiệm dân gian, cần đặc biệt chú ý vệ sinh. Rau má phải được rửa thật sạch, giã hoặc xay nhuyễn rồi lọc lấy nước. Có thể dùng gạc sạch thấm một lượng nhỏ nước rau má và thử trước trên vùng da nhỏ. Nếu không xuất hiện ngứa, đỏ hoặc sát, mới cân nhắc sử dụng trên vùng da kích ứng nhẹ. Không chà sát mạnh và không đắp rau má lên vùng da bị tổn thương nặng. Đối với mụn nhọt, tuyệt đối không tự ý nặn hoặc chọc vỡ mụn, đặc biệt khi mụn đang sưng đỏ, đau hoặc có nhiều mủ. Việc nặn sai cách có thể làm vi khuẩn lan rộng và khiến tình trạng viêm nặng hơn. Rau má nếu được sử dụng chỉ nên xem là biện pháp hỗ trợ, không thay thế việc điều trị nguyên nhân gây nhiễm trùng. Một cách an toàn hơn là dùng rau má như một phần của bữa ăn. Rau má có thể rửa sạch, ăn cùng các loại rau khác hoặc nấu canh. Khi chế biến, cần ưu tiên nguyên liệu sạch, tránh sử dụng rau mọc ở nơi có nguy cơ nhiễm thuốc bảo vệ thực vật, nước thải hoặc chất bẩn. Nếu bị rôm sảy, điều quan trọng nhất vẫn là tránh nóng và mồ hôi quá mức. Mặc quần áo rộng, thoáng, thấm hút mồ hôi, tắm rửa nhẹ nhàng và thay quần áo khi bị ướt mồ hôi. Không nên bôi những loại kem hoặc dầu quá bí lên vùng da đang nổi rôm. Cần đi khám nếu mụn nhọt ngày càng sưng đỏ, đau nhiều, có mủ, vùng viêm lan rộng hoặc xuất hiện sốt. Với trẻ nhỏ bị rôm sảy lan rộng, kéo dài hoặc có dấu hiệu nhiễm trùng như mụn nước, mủ, sưng đỏ, cũng nên đưa trẻ đi khám. Tóm lại, rau má có thể được sử dụng như một loại thực phẩm bổ sung và theo kinh nghiệm dân gian có thể hỗ trợ chăm sóc da trong trường hợp nhẹ. Nhưng rau má không phải thuốc chữa mụn nhọt hay rôm sảy. Muốn da nhanh hồi phục, cần giữ vệ sinh, tránh nóng, không nặn mụn và điều trị đúng nguyên nhân khi có dấu hiệu bất thường.